Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ gửi đến cho các bạn một cái chương trình về mua vay với lãi suất là 0.7 và nó sẽ giữ suốt quá trình vay của các bạn. Thì không biết các bạn cảm thấy hấp dẫn không ạ? Rồi, nếu các bạn cảm thấy hấp dẫn, mời các bạn theo dõi phần cuối video giúp dùm Khanh nha. Thì trước hết Khanh xin phép giới thiệu cho các bạn về cái chiếc Hyundai Accent, và đứng kế bên Khanh đây cụ thể đó là chiếc Hyundai Accent phiên bản đặc biệt, bản đủ, bản cao cấp. Tùy theo mỗi bạn có một cái cách gọi khác nhau. Và giới thiệu với các bạn, đây là cái chiếc Accent mà màu bạc. Còn các màu khác giống như trắng, đỏ, đen, vàng cát, vàng nhạt thì bên Khanh bán bằng giá nhau hết tất cả các màu. Rồi, không có bị phân biệt là màu sắc nha các bạn. Cái điểm mạnh của Hyundai Accent mà bản đủ mà trong cái phân khúc này các đối thủ nó không có, đó là về cái cụm đèn. Cụm đèn phía trước á là của Accent này nó có thêm cái mở rộng góc chiếu. Có nghĩa là khi mà các bạn đánh lái qua phải là cái cụm đèn này nó sẽ có một cái đèn bên phía trong nè, nó sẽ sáng lên giúp cho các bạn là mở rộng cái góc chiếu của mình ra. Lái xe ban đêm mình sẽ an toàn hơn khi chúng ta đánh lái. Còn các bạn đánh lái qua trái thì nó sẽ mở rộng qua trái. Các bạn nhớ nha, giống như là thay vì cái đèn này nó sẽ liếc qua liếc lại thì nó sẽ làm thêm một cái đèn mở rộng góc chiếu cho các bạn nha. Đèn cản, đây là đèn cản. Một cái khác biệt của Hyundai Accent phiên bản đặc biệt bản đủ này đó là cái bộ mâm. Thì cái bộ mâm này nó là cái mâm 16 inch. Và trong cái phân khúc này á, chỉ có mỗi cái Hyundai Accent phiên bản đặc biệt này thì nó có cái mâm 16. Còn các xe khác thì đa số là nó mâm 15. Trong đó chỉ có mỗi duy nhất là cái Honda City á, là nó được mâm 16 rồi các bạn. Đối với cái xe Hyundai Accent thì nó sẽ có cho các bạn là cái cửa sổ trời. Đây là cái cửa sổ trời. Mà trong cái phân khúc này thì các bạn kiếm một cái chiếc xe có cửa sổ trời rất là khó. Còn một số bạn chia sẻ là cái cửa sổ trời này không cần thiết thì các bạn có thể tùy chọn cái phiên bản là AT tiêu chuẩn thì không cần thiết sử dụng cửa sổ trời. Về cái quan điểm mà sử dụng cửa sổ trời mà nói cái cửa sổ trời này mà nó bị chai ron chảy nước vào thì Khanh xin phép trả lời cho các bạn. Các bạn xài 10 năm nó cũng y như vậy không bao giờ bị chai ron đâu nha các bạn. Còn cái việc mà một số anh chị trên diễn đàn mà bị nước vào là do trong quá trình mình sử dụng á, nó bị gọi là bị nghẹt cái đường ống ở phía trong thì nó sẽ chảy nước vào. Do các bạn thường xuyên mở ra rồi bụi nó bám vào, các bạn không vệ sinh thôi. Trong quá trình sử dụng thì các bạn nên để ý vấn đề đó. Cửa sổ trời thì chúng ta sẽ mở ra cho nó thoáng cái phần phía trong, giống như là tăng thêm cái diện tích mà về ánh sáng nó chiếu vào, giúp cho chúng ta đi một cái buổi chiều khoảng tầm sau 4 giờ nó sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Về cái tay nắm cửa thì nó sẽ có cho các bạn là cái nút bấm mở lóc cửa của cả hai bên. Đây là bên phụ nè, thì nó cũng có một nút bấm, và bên ghế tài xế cũng có nút bấm. Thành ra chiếc xe của các bạn mà đậu ngay lề á thì các bạn chỉ cần là bấm ngay nút này là chúng ta đã có thể mở được cánh cửa ra rồi, chứ không nhất thiết các bạn phải đi vòng qua ghế tài xế. Đây là những cái thiết kế gọi là một chút xíu tiện lợi mọi thứ một chút, tạo nên một cái tổng thể của chiếc xe. Khi mà chiếc xe của các bạn bấm lóc cửa, đây là đang bấm lóc cửa nè, các bạn quên gặp gương thì chắc chắn nó sẽ không gặp. Các bạn quên lên kính giống như vậy chắc chắn nó sẽ không lên. Thì cái thao tác của các bạn bắt buộc các bạn phải vào trong xe, các bạn mở sáng nắp lô lên, các bạn bấm cái gương hậu xếp lại, các bạn bấm cái kiến cửa này chạy lên. Nhưng các bạn đến với đại lý của bên Khanh sẽ trang bị cho các bạn thêm chức năng gương này. Khi các bạn lóc cửa lại, các bạn có quên giống như vậy, tự động nó sẽ gập lại. Kiến này các bạn có quên, tự động nó sẽ chạy lên, các bạn sẽ không bị nước vào, không bị mất đồ. Và khi các bạn ngồi quán cà phê, các bạn không cần phải móc cái chiếc chìa khóa từ trong túi ra để các bạn bấm lại cái lóc cửa để xem coi cái xe của các bạn đã được lóc chưa. Bởi vì khi các bạn lóc lại thì gương này nó sẽ tự động gập lại luôn, và các bạn nhìn cái gương hậu mà có gập rồi, chắc chắn 100% chiếc xe của các bạn đã được lóc cửa. Đối với xe của mình thì nó sẽ có sẵn cho các bạn một cái chiếc anten vây cá, trông rất là thể thao. Thì cái anten vây cá hay là cái anten mà dạng đuôi chuột anten dạng đuôi chuột thì cái này xét về góc độ thẩm mỹ thôi, nhưng mà nói về cái anten vây cá thì ai cũng thích. Cái giá trị mà để thay đổi thì nó cũng không quá cao, nhưng mà xe có sẵn thì nó vẫn hay hơn các bạn nha.
Về những hệ thống an toàn là khởi hành ngang dốc, tức là các bạn đậu ngay dốc cầu, dỡ chân phanh lên, tự động cái chiếc xe nó sẽ giữ phanh lại cho các bạn không bị trôi ra sau. Rồi các bạn cân bằng điện tử vân vân. Đó là những cái tính năng rất là đầy đủ trên chiếc xe rồi. Các bạn cũng đừng lo lắng. Về túi khí, số lượng túi khí thì chiếc Ascend bản đủ này là nó là trang bị 6 túi khí. Có một chức năng rất là hay, đó là cầm chiếc chìa khóa. Hồi nãy Khanh cầm chiếc chìa khóa và tự động cái cốp xe mở lên. Khi các bạn cố tình các bạn đứng ở sau, trong điều kiện mà các bạn hai tay hai túi đồ, chúng ta chỉ việc bỏ vào thôi. Và nếu mà trời mưa, nguyên cái cốp sau này nó dơ hết, nó gọi là dơ hết, thì các bạn chỉ việc là đứng ở sau, tự động nó mở lên và các bạn đóng nhẹ đi nhàn lại thôi. Chúng ta sẽ không bị dơ tay. Mỗi thứ một tiện ích chút xíu. Điểm nhấn mạnh của cái đuôi xe đó là cái cụm đèn led. Đây, cụm đèn led. Mà trong cái phân khúc này á, thì chỉ có mỗi chiếc Hyundai Ascend là có cái đèn led cho các bạn ở phần cụm đuôi xe. Đây, nhìn rất là hay. Và cụm đèn led này nó sẽ trang bị trên cái AT đặc biệt và AT tiêu chuẩn đều là cụm đèn led hết các bạn nha. Các bạn có thể phân biệt được là chiếc xe chạy qua mình là cái chiếc xe số tự động hay là chiếc xe số sàn bằng phần cụm đèn led ở phía sau. Còn ngoại hình tổng thể thì các bạn cũng khó phân biệt nếu mà chiếc xe nó chạy nhanh quá. Giới thiệu với các bạn, đây cái phần cản xe thì sẽ có cho các bạn là cảm biến da. Cảm biến da giúp cho các bạn lái xe nó tăng tính an toàn hơn. Kết hợp với cái cảm biến da là có cái camera da. Thì nếu mà một chiếc xe mà chỉ có cảm biến da không thì nó lại không hoàn hảo, mà phải có camera da. Mà chỉ có camera da không mà không có cảm biến da thì các bạn sẽ không biết được là những cái vật mà nó hơi vừa phía sau như vậy nè, thì các bạn chạy các bạn sẽ bị dướng vào cái phần cản nếu mà không có camera da. Chúng ta phải có kết hợp cả hai đi nha các bạn. Điểm mạnh camera da của Hyundai từ i10 cho tới Santa Fe đều có chức năng là xoay theo góc lái, có nghĩa là khi các bạn đánh lái qua trái nó sẽ xoay qua trái, các bạn đánh lái qua phải nó xoay qua phải. Chúng ta sẽ biết được cái phần đuôi xe mình định hướng vào cái góc nào. Một cái hay của cái camera xoay là các bạn biết được cái vô lăng của mình trong quá trình mà chúng ta mới nhận xe về, chúng ta chưa làm quen kịp, thì khi mà các bạn đánh lái một hồi các bạn không biết được là cái vô lăng nằm ở vị trí nào hết. Thì khi mà ra ngoài lóc cửa rồi thì cái bánh xe nó lại xéo, thì các bạn lại phải vào trong xe. Chúng ta sẽ mở sáng tắp lô lên và chúng ta đề máy đánh vô lăng lại, như vậy sẽ mất thời gian. Thì cái vô lăng xoay theo góc lái này sẽ giúp cho các bạn những cái thao tác nó sẽ đơn giản hơn. Một cái điểm mạnh của chiếc cốp, đây là một trong những cái chiếc cốp rất là rộng trong cái phân khúc. Và xe được trang bị là 5 mâm giống nhau, cái bánh xe dự phòng cũng là một cái mâm giống luôn các bạn. Cái phần cốp xe còn được trang bị là những cái tấm ốp cách âm và cách nhiệt. Đây là cái tấm ốp cách âm cách nhiệt. Thì trong cái phân khúc này thì sẽ các bạn khó kiếm được một chiếc xe có cái tấm ốp ở cốp sau, và cả cốp trước của cái hầm máy luôn cũng có cái tấm ốp này. Một số bạn hỏi về cái việc mà những chiếc xe không có mà chúng ta mua thêm, thì một số hãng là từ nhà máy đi ra là không có, thì chúng ta cũng khó kiếm được cái tấm ốp giống vậy, tại vì nó sẽ đi chung với là cái khuôn của cái phần cốp rồi. Một cái hay ở cái cốp sau nữa là các bạn có thể mở theo kiểu 64, mà trong cái phân khúc này thì có một số xe có, một số xe không có. Mở 64 có nghĩa là chúng ta sẽ mở một phần của cái ghế sau thôi để chúng ta tăng thêm cái diện tích hành lý. Đây, chúng ta sẽ mở một phần thôi. Câu chuyện là nếu mà một chiếc xe của bạn mà không mở được 64 mà chúng ta chỉ gặp được cái phần lưng ghế luôn, thì chúng ta sẽ bị mất đi một cái chỗ ngồi. Các bạn sẽ bị mất đi một cái chỗ ngồi của cái ghế sau. Nếu mà các bạn đang đi 3 người mà chở một cái vật gì đó nó to dài ra. Đối với hàng ghế sau thì cái chiếc cửa gió là một cái lợi thế cho cái chiếc Hyundai Ascend này. Trong cái phân khúc có chiếc không. Một cái cửa cổng sạc 12V nằm phía dưới. Thì các bạn có thể trang bị cho mình thêm một cái là thiết bị sạc nhanh, quick sạc là chuẩn 3.0. Nó rất là rẻ các bạn, nó vài trăm ngàn thôi. Thì cái điện thoại của các bạn sạc rất là nhanh. Các bạn, đây là cái phần bên hông bên trái của chiếc Hyundai Ascend mà tại sao Khanh muốn giới thiệu. Cái bình xăng của chiếc này lên tới 45 lít, là nó to nhất trong phân khúc. Thì khi mà các bạn sử dụng cái bình xăng 45 lít thì các bạn sẽ đi được quãng đường nó dài hơn, đỡ mất công chúng ta phải dừng nhiều lần. Về tay nắm cửa thì nó sẽ là xi chrome
4 tay nắm, Seagrom 4 tay nắm. Ở ngay ghế tài xế thì hồi nãy Khanh có chia sẻ là nó sẽ có một nút bấm để các bạn ra vào xe, là có cả bên phụ lẫn bên tài, cả hai bên, giúp cho các bạn tiện thoải mái hơn trong quá trình sử dụng một chiếc xe. Về cái cột lái của xe, cột lái của xe Hyundai Accent thì các bạn sẽ điều chỉnh được 4 hướng, chứ không phải giống như một số xe khác là chỉ điều chỉnh có 2 hướng. 4 hướng có nghĩa là các bạn lên xuống nè, giống như tất cả những xe khác. Ngoài ra các bạn còn kéo ra kéo vào nữa, thì chúng ta sẽ điều chỉnh được cái độ rộng của cái bàn tay của các bạn, của cánh tay. Đây, độ rộng chúng ta kéo ra kéo vào. Đây các bạn thấy không? Khi mà chúng ta lái xe thì chúng ta sẽ điều chỉnh làm sao mà cho cái tay này nó vừa cong thì nó sẽ thoải mái nhất. Còn các bạn điều chỉnh cái tay nó cong quá thì các bạn sẽ bị mỏi, hoặc là dài quá thì chúng ta cũng bị mỏi luôn. Những hệ thống an toàn là cân bằng điện tử nè, khởi hành ngang dốc, phân phối lực phanh điện tử vân vân, ổn định thân xe thì hồi nãy Khanh có chia sẻ là nó có trang bị đầy đủ hết. Bây giờ mời các bạn vào phía trong chiếc xe thì chúng ta sẽ coi các phần trong chiếc xe nó có cái gì hay nha. Rồi, giới thiệu với các bạn, đây là cái phần nội thất của chiếc Hyundai Accent. Thì phần nội thất nó sẽ có một số điểm mạnh, đó là cái chiếc ga tự động Cruise Control. Đây là ga tự động Cruise Control, nó sẽ có sẵn cho các bạn. Một chiếc đèn tự động là khi mà vào tối các bạn sẽ tự động, xe nó sẽ tự động mở đèn. Vào sáng thì tự động nó tắt đèn. Chúng ta không cần phải thao tác gì hết. Thời buổi công nghệ 4.0 mà, vô xe dặn hồi chúng ta quên. Nhất là các bạn đi vào hầm á, mà buổi sáng thì các bạn sẽ hay bị quên đèn. Mà bị quên đèn thì chúng ta sẽ bị phạt. Rồi. Cái gạt mưa tự động, đây là cũng một trong những điểm mạnh của chiếc Hyundai Accent, mà trong cái phân khúc này, đây là cái gạt mưa tự động này. Thì trong phân khúc này thì không có chiếc nào có gạt mưa tự động và đèn tự động đâu ạ. Đây, gạt mưa tự động nha. Rồi, một số bạn chia sẻ với Khanh là cái chiếc xe này nó rất là hay, nhưng mà đổi lại nó sẽ thiếu cái lẫy số vô lăng. Khanh trả lời với các bạn là lẫy số vô lăng các bạn có thể trang bị được nếu các bạn mua xe tại đại lý của Khanh. Lẫy số vô lăng, hoặc là các bạn thích cái chế độ là giới hạn tốc độ trên chiếc xe kết hợp với ga tự động Cruise Control thì bên Khanh vẫn có thể làm được cho các bạn. Giới thiệu với các bạn, đây là cái phần màn hình của xe. Thì hồi nãy Khanh có nói với các bạn là cái chiếc camera rear nó sẽ xoay theo góc lái. Đây, Khanh giới thiệu với các bạn lại nha. Đánh lái qua trái, xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Rồi, thẳng bánh xe. Rồi, các bạn thấy bánh xe thẳng, chúng ta chỉ việc đẩy cần số VP tắt máy là chúng ta đi xuống xe thôi. Rất là tiện luôn các bạn. Trên chiếc xe sẽ trang bị sẵn cho các bạn một chiếc bản đồ, mà bản đồ này là nó sẽ cảnh báo theo tốc độ. Các bạn đi đường cho phép 80 nó sẽ báo vào 80, 50 nó báo vào 50, 60 nó báo vào 60. Chúng ta sẽ không bao giờ bị quên cái phần tốc độ, và độ chính xác nó khoảng 95%. Ngoài ra các bạn muốn sử dụng những cái công nghệ hiện đại hơn thì chúng ta có thể kết nối với cái bản đồ Google Maps trên cái Android Auto và Apple CarPlay. Thì đối với cái điện thoại xài hệ điều hành Android thì các bạn có thể xài Google Maps nè, Zing MP3 nè, YouTube nè, vân vân. Tùy theo nhu cầu của mỗi bạn. Khanh ví dụ cái Google Maps. Google Maps các bạn đang lái xe, chúng ta chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói. Ok Google, dẫn đường đến Hyundai Long An. Đây các bạn thấy không, mà chúng ta lái xe thì các bạn chỉ việc ra lệnh bằng giọng nói thôi, không cần phải thao tác bất kỳ nút nào trên cái màn hình hết. Thì trong quá trình lái xe các bạn sẽ an toàn hơn. Cái phần phía dưới thì sẽ có chiếc điều hòa tự động cho các bạn. Thì một số xe trong phân khúc cũng có điều hòa tự động, nhưng sẽ không có cái phần Clean Air. Clean Air có nghĩa là lọc không khí. Cái phần lọc không khí giống như cái máy lọc không khí ở nhà mà các bạn mua thêm á, là khử mùi nè, khử khuẩn nè, rồi lọc những cái bụi mịn nè. Đây cái phần Clean Air này nó có cho các bạn. Bên học bên phụ, ngoài cái việc chức năng là để giống như tất cả những cái model khác thì nó còn có chức năng là một cái hộc lạnh. Thì các bạn sẽ được trích một cái cửa gió của máy lạnh vào phía trong hộc này, các bạn bỏ cái chai nước vào thì nó sẽ lạnh. Rồi, giới thiệu với các bạn phần phía dưới, đây là cái hộp số. Và chiếc xe này là chiếc xe có hộp số tự động 6 cấp. 6 cấp chứ không phải là hộp số CVT 7 cấp 7 cấp ảo nha các bạn. Thì 6 cấp của nó là 6 cấp thực. Một số bạn chia sẻ là cái máy này 1.4 á, là có công suất có 100 mã lực thôi, thành ra nó sẽ hơi yếu so với các cái xe trong phân khúc. Thì các bạn đừng lo vấn đề đó.
cái hộp số của chúng ta sẽ có thêm cái chế độ số tay để các bạn có thể chủ động lên số và xuống số. Có chế độ số tay hết. Khi mà các bạn muốn vượt mặt chiếc xe phía trước thì chúng ta chỉ cần gạt qua kéo xuống một cái là chúng ta có thể vượt mặt chiếc xe phía trước một cách dễ dàng ngọt ngào. Và chúng ta đá lại rất là nhẹ luôn các bạn. Cái này là do thao tác và cái cách dùng thôi. Thì đến khi mà các bạn mua xe tại chỗ Khanh, những cái thao tác và những cái cách dùng bên Khanh sẽ hướng dẫn lại cho các bạn một cách tận tình nhất để giúp cho các bạn lái chiếc xe làm sao nó phấn khích nhất, thích nhất khi mà các bạn mua xe tại đại lý. Một vấn đề cuối cùng là một số các bạn quan tâm là cái vỏ xe nó có ton xe, vỏ xe nó có mỏng hay không. Xin phép giới thiệu với các bạn, đối với xe Hyundai Accent thì các bạn đừng bao giờ lo lắng về vấn đề này. Cái vỏ xe ton xe rất là dày các bạn nghe nè, không phải nghe bụp bụp đâu các bạn. Và chúng ta nhấn vào nó sẽ không bị móp vào giống như vỏ bia đâu. Thì một cái nhỏ, một chút xíu nhỏ, mỗi cái chút xíu nhỏ, một cái chút xíu nhỏ thì sẽ làm nên tổng thể một chiếc xe. Các bạn sử dụng chiếc xe nó sẽ hoàn hảo hơn rất là nhiều. Bây giờ trở lại câu chuyện của Khanh với các bạn là bây giờ chiếc xe này mua với giá bao nhiêu và lăn bánh chi phí như thế nào. Nếu mà các bạn là người hộ khẩu ở tỉnh thì cái chiếc xe giá 542 triệu 100 ngàn, các bạn lăn bánh sẽ là 572 triệu. Tức là các bạn sẽ tốn chi phí rất là rẻ sau cái vụ mà thuế trước bạ giảm 50%. Thì 572 triệu là các bạn đã lăn bánh chiếc xe này được rồi. Còn nếu mà các bạn mua vay, các bạn chuẩn bị tiêu chuẩn giúp dùm Khanh là 150 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được vay vốn và trả góp qua dư nợ giảm dần. Có nghĩa là các bạn trả giảm dần theo dư nợ từng tháng. Mỗi tháng chúng ta sẽ trả góp là 8 triệu giảm dần nếu mà các bạn vay thời gian là 8 năm. Còn thời gian thì sẽ linh động từ 3 năm đến 10 năm tùy theo nhu cầu của mỗi bạn. Nó có thể thay đổi. Về hồ sơ, thủ tục, các bạn chuẩn bị dùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Đây là 3 giấy tờ bắt buộc phải có. Bắt buộc luôn nha các bạn. 18 tuổi trở lên thì một là kết hôn, hai là độc thân thôi, không có BD chính giữa. Dạ. Bây giờ nếu mà anh chị có một nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập, bên Khanh hoàn toàn có thể hỗ trợ. Những anh chị đã vay rồi, muốn vay nữa thì chúng ta vẫn có thể hỗ trợ tiếp. Lưu ý giúp dùm Khanh vấn đề nợ nhóm. Nợ nhóm thì sẽ không được tài trợ mà chúng ta phải tìm một người khác, người thân đứng tên, gia đình đứng tên. Tại vì nợ nhóm thì tất cả tổ chức tài chính đều từ chối chứ không phải chỉ riêng một cái ngân hàng của bên Khanh làm. Chủ đề chính hôm nay đó là lãi suất 0.7. Những anh áp dụng cho những anh chị là có một nguồn thu bằng chuyển khoản hoặc là có doanh nghiệp nhưng không mua xe đứng tên doanh nghiệp mà đứng tên cá nhân, hoặc là những anh chị mua xe đứng tên doanh nghiệp thì lãi suất sẽ là 0.7 một tháng, giữ suốt thời gian từ 2 năm đến 5 năm. Nó sẽ tùy theo hoàn cảnh và điều kiện của từng khách hàng. Một cái lãi suất này thì Khanh nghĩ nếu mà các bạn mua vay chiếc xe này với lãi suất 0.7 và các bạn đem đi gửi tiết kiệm thì nó vẫn còn lời đó các bạn. 0.7 một tháng giữ trong một thời gian dài từ 2 năm đến 5 năm nha. Mọi chi tiết về các chương trình khuyến mãi cũng giống như mua xe, thời gian nhận xe thì nhờ các bạn liên hệ với Khanh qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp. Số điện thoại cũ 0996 773366 thì nó đang lỗi mạng thì các bạn sẽ không liên hệ được đâu. Mong quý vị và các bạn thông cảm vấn đề này. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Nếu mà các bạn cảm thấy yêu thích, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhân dấu chuông để nhận những video mới nhất. Dạ xin chào và xin hẹn gặp lại.